Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh nếp theo kiểu mới lạ nè. Bánh nó còn ngon hơn bánh ít truyền thống của mình nữa. Với nhân dừa, với đường thốt nốt nè. Bao bọc bên ngoài là lớp nước cốt dừa, bên trong là phần bột nếp. Với màu lá cẩm đẹp mắt và dẻo mềm. Thì mời các bạn xem video và cùng vào bếp để thực hiện món bánh này nhé. Đầu tiên thì mình chuẩn bị lá cẩm. Các bạn rửa sạch rồi mình nấu với nước sôi 5 phút cho lá cẩm nó có màu đẹp. Tiếp theo là mình chuẩn bị bột. Mình có ở đây là 200g bột nếp và 200ml nước lá cẩm thì nãy mình mới nấu xong rót ra cho nó còn nóng nóng. 100g đường thốt nốt, 40g bột gạo. Và đây là 200g dừa nạo, các bạn dùng dừa gám ha, 50g đường cá, 300ml nước cốt dừa, tí xíu muối. Rồi bây giờ pha bột trước ha. Cho hết phần bột nếp vô. Mình sẽ hớt cái phần nước cốt đặc ở bên trên. Các bạn cho vào đây khoảng 4 muỗng canh đi. Rồi mình trộn đều lên. Nước cốt thì mình khỏi cần cho dầu ăn, bột nó sẽ mịn. Và nước lá cẩm nó còn nóng ấm, các bạn cho vô từ từ. Và mình trộn đều lên. Thì cái lượng nước lá cẩm có thể thay đổi tùy theo cái độ hút nước của bột. Các bạn cứ cho xong rồi mình trộn. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi. Nếu như thấy có hơi khô thì mình cho thêm chút nước nữa. Và nếu có nhão thì cho một chút bột khô. Nhồi đến khi mà khói bột nó dẻo và nó tụ thành một khói không còn thấy ướt và cũng không có bị khô nữa thì mình đậy lại. Chặt đường thốt nốt ra nhỏ nhỏ để một chút nữa mình sẽ xào nhân ha. Xong rồi cho hết vô trong chảo. Cho vô tí xíu nước. Nấu cho đường nó sôi và nó tan ra. Sau khi đường sôi các bạn cho muối vô. Rồi bây giờ đường nó tan gần hết rồi nè. Đợi nó tan hết rồi mình lấy dừa mình cho vô. Các bạn xào vậy thì cái phần dừa nó ngấm đều đường, nó ngon lắm. Và đảo đều lên để cho dừa nó rút hết phần nước đường vô. Và để lửa nhỏ ha, cho dừa nó chín kỹ. Đây các bạn xào một hồi bắt đầu nó rút vô nè. Thì mình xào đến khi nào mình thấy đường nó rút hết và dừa nó khô ráo lại là được. Rồi mình tắt bếp luôn, đừng có xào quá nó cũng dễ bị khô. Bây giờ mình đi thắng cái phần nước cốt dừa. Mình cho hết 300ml nước cốt dừa vô. Các bạn cho vào đây 3 muỗng canh đường. Là khoảng chừng 40 đến 50g đường. Bột gạo thì mình cũng cho vào đây 3 muỗng canh dung luôn. Thì 300ml nước cốt mình cho vào 3 muỗng canh dung bột gạo là vừa luôn á. Khuấy đều cho tan. Bắt lên bếp, các bạn để lửa nhỏ và mình khuấy liên tục. Khuấy bắt đầu nó sệt lại. Rồi lúc này các bạn tắt bếp và nhanh tay khuấy để bột nó dẻo. Xong rồi bây giờ mình đi vo nhân. Nhân nó cũng nguội bớt rồi đó. Vo mỗi một viên nhỏ nhỏ thôi. Tại vì mình làm cái bánh cũng vừa hả. Đừng có lớn quá. Xé lá chuối các bạn sẽ xé mỗi một miếng gần một gang tay. Xé xong rồi mình lau chùi cho sạch luôn. Và cái miếng lá nhỏ để chút nữa mình quấn lại nha. Lau cho sạch phần bụi phấn. Rồi ốp hai cái đầu lá lại nè. Bây giờ mình sẽ cắt cái phần đầu lá này để chút nữa mình quấn vô cho nó gọn gàng. Rồi, vậy thôi. Quay trở lại thao bột. Bây giờ mình đi vo luôn phần bánh. Các bạn thoa dầu ăn lên cái khuôn để chút nữa mình để qua nó không có bị dính á. Nhồi sơ lại. Rồi bây giờ mình sẽ vo bánh nha. Lấy một viên bột. Các bạn đè dẹp xuống. Rồi mình cho nhân vô gói. Thì vừa nhân và vừa bột là vừa, chứ đừng có cho bột nhiều quá ăn cũng ngán. Vo tròn lại xong mà mình để qua bên cái sừng á, cho nó đừng có bị dính. Khuấy dầu ăn lên cho nó áo một lớp dầu ăn. Rồi bây giờ gói tiếp ha.
Mình phủ vậy là nó đều nè, và nó vừa dặn nữa. Rồi các bạn làm tương tự. Làm xong hết rồi nè. Bây giờ mình đi lấy phần nước cốt dừa, khuấy đều nó lên ha. Rồi các bạn sẽ lấy cái phần bột á, mình vo cho nó tròn lại, cho nó qua nước cốt dừa, áo một lớp nước cốt dừa để khi mà mình hấp bánh lên á, bánh nó béo và nó sẽ mềm hơn, nó không có bị cứng cái phần bột. Mình sẽ lấy cái miếng lá nè, các bạn sẽ múc cái viên bột nếp lên, mình áo thêm một lớp nước cốt ở ngoài, túm hai cái đầu lại. Mình gói như vậy á, thì cái phần nước cốt nó không có bị chảy ra ngoài, và túm cho nó sát lại, ốp hai cái đầu lá vô. Rồi cái miếng lá hồi nãy á, mình sẽ quấn bên ngoài, quấn cho nó cứng lại. Mình sẽ dùng cái cây tăm ghim này, mình ghim cho nó cố định, nó sẽ dính chặt lại. Rồi mình sẽ làm thêm một cái nữa. Các bạn múc vô nhớ cho thêm chút xíu nước cốt lên trên, thì cái bánh nó phủ đều, ăn nó ngon hơn. Nhớ túm cho sát để khi mình hấp nó không có bị lòi phần bột ra. Làm xong hết rồi nè. Rồi mình được tổng cộng bao nhiêu bánh nè các bạn. Bây giờ mình cho nó vô trong sửng để hấp luôn. Trong lúc hấp các bạn bắt sẵn nồi nước sôi, cho bánh vô thì nước phải sôi thì bánh nó nhanh chín. Và mình hấp trong vòng 15 phút. Đúng 15 phút mình tắt bếp. Bánh bây giờ nó chín rồi, tại vì bánh này nó cũng nhỏ nên nhanh chín. Mình lấy ra và chờ cho bánh nguội. Bánh thì nó hơi nguội chút là mình ăn được rồi. Những cái bánh ít xinh xắn nè. Làm cũng đơn giản, chỉ còn một miếng lá thôi. Nhưng mà nó có một cái đặc biệt hơn ở đây là áo bên ngoài nước cốt dừa. Nhìn rất là đẹp ha. Cái màu lá cẩm nó lên tươi rói à. Rồi bây giờ mình sẽ cắt bánh ra, xem cái nhân dừa bên trong. Dừa nó có được cái màu đường thốt nốt lên rất là tươi. Áo ở bên ngoài là lớp màu trắng, ở giữa là màu lá cẩm hồng hồng. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Bánh ăn rất là ngon. Có độ béo ngậy của nước cốt dừa cùng với nhân dừa. Nếu thích ăn đậu phộng, các bạn có thể cho thêm đậu phộng vô trong nhân để xào. Rất là ngon luôn, lạ miệng nữa. Thì mời các bạn vào bếp để cùng thực hiện món bánh mới lạ này nha. Đừng quên đăng ký kênh để luôn nhận những video mới nhất mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.